cho mấy con thấy vô hẳn là vô pi mà mới pi tay vô ra thì nó mặn tôi là nó sao đã vô cà phê vô không? đã vô cà phê là cho bà là cái chị ấy đó dạ lực chuyện miên phanh này miên trà phanh chồng à bây giờ có biến tán không cô? dạ mà sủa miền Nam thôi sủa mèo ôn cho bà ấp thông môi nóถ้าปูไปเถอะลูกถึงจะว่าลูกเขาก็ถ่ายอะไรที่ปีนน้อย ตอนนี้ดูนะลุงอัดทั้งรับแต่สุดลุงบานแต่มวยเลยมาอัดลุงให้สุดตอนเที่ยงเนี่ยลุงนะเจอเรียนก็บันแต่เรียนส่วนนั้นสะอาดมันยำช่างคนทำแบบเท่จังยำมันกลายเท่ใช่แต่เชียมเกาะก็แบบเข้มลุงเป็นส่วนนั้นซอโดยสไลด์ยังมันเข้มลุงไม่กู้เลยnhâm mũi tích rồi như thế nhưng mà đá đây hồn mỗi chuối tính đá lên hồn môi chẳng hạn chậm đắp mến mùi bà không tin đâu pi ấp cho em ba đâu nhâm vô mua tắm đi vậy mua tắm và cắt hai nô miếng kho của bé miếng kho của bé mà cha này vô bây giờ năm nữa thật rồi vô thật ô liên đã trong phòng tắc xiên cùng số tắc xay đang hạt bao giờ đang hạt cái hạt cẩu mặn nha là lót đó được
vô cà phê đi về công viên cà phê lên cả không cá bây giờ cá lên nó chuối trăm tí mỗiที่วันเยาเชิงละ3 màn hả? 3 màn